Trong Đấu La Đại Lục, sắp tới đây chúng ta sẽ được chứng kiến màn tấn công mãn nhãn nhất giữa những phong hào đấu la khi cuộc chiến giữa Thiên Đấu Đế Quốc và Vũ Hồn Đế Quốc nổ ra. Có thể nói, trong cuộc đại chiến này, hai bên đã tung ra gần như đội hình mạnh mẽ nhất của mình. Cũng bởi vậy, trong trận chiến của những cường giả, thương vong là điều mà không thể nào tránh khỏi. Và liệu rằng sau cuộc chiến này, tổn thất giữa hai đại đế quốc sẽ là như thế nào? Vậy thì chúng ta cùng nhau theo dõi hết video ngày hôm nay nha. Đầu tiên, một vị phong hào đấu la khá đen đủi khi mang quân đi phá bao thóc chọc bị gạo nhưng gặp phải Đường Tam và đã tử nạn, đó chính là Cúp Đấu La. Có thể nói, Cúp Đấu La không hề yếu một chút nào. Tuy vậy, Đường Tam hiện tại hồn lực đã là 93 cấp, thêm vào đó lại có Hải Thần Tam xoa kích trong tay. Bởi vậy, Cúp Đấu La có muốn trốn thoát cũng không được. Và rất nhanh, dưới công kích của mình, Đường Tam lật được mạng Cúp Đấu La cùng rất nhiều hồn sư trong cuộc tập kích đó. Cũng từ đây, sự việc Vũ Hồn Đế Quốc tập kích kho lương của Thiên Đấu Đế Quốc đã châm ngòi cho cuộc chiến càng tới gần hơn. Và rốt cuộc, trận chiến mong chờ nhất cũng đã xảy ra. Ngay khi bắt đầu giao chiến, Đường Tam đã khiến Vũ Hồn Đế Quốc gặp phải tổn thất khá lớn. Vừa khi lao lên tấn công, bằng vào sức mạnh tới từ Tam xoa kích trong tay, thêm vào đó là phụ trợ tới từ chữ Vinh Vinh, Đường Tam dưới một kích đắc thủ đã lập tức lấy mạng Khô Diên Chấn 89 cấp, khiến tên hồn đấu la có lực phòng ngự còn mạnh hơn cả một gã phong hào đấu la dưới 95 cấp qua đời. Không chỉ vậy, sau đó trong khoảnh khắc Thánh Long đấu la lao tới viện trợ cho Khô Diên Chấn, thấy cường địch trước mắt, hắn ta đã rất nhanh dùng ra toàn lực để đối chọi với Đường Tam. Đáng tiếc, tình cảnh đã không giống như hôm đó ở tinh đấu Đại Xâm Lâm, Đường Tam lúc này đã đạt tới 93 cấp. Và với tam xoa kích trong tay, sau khi kết hợp với hồn kỹ thứ 9 Thiên Thanh Tịch Diệt Lôi Đình, Đường Tam đã rất nhanh ra tay và tiêu diệt được Thánh Long đấu la Thất Bạt Hy, tông chủ của Thánh Long Tông và là giáo chủ của Thánh Long Quân đoàn. Cũng từ đây, cục diện của trận đấu cũng đã bắt đầu có sự chuyển biến rõ nét. Lúc này, trong khi Đường Tam dẫn theo 6 thành viên trong Sử Lai Khắc Thất Quái và Độc Cô Bác cùng Dương Vô Địch lao lên tấn công, thì ở bên kia, Bỉ Đông cũng dẫn theo 8 tên phong hào đấu la lao tới ứng chiến. Trong trận chiến hỗn loạn đó, mỗi người đều chọn ra đối thủ vượt sức với mình nhất. Tuy vậy, trong khoảnh khắc Đường Tam dùng thức đầu tiên trong Hoàng Kim Thập Tam Kích, hắn đã cực kỳ thành công khi liền lúc giam cầm được Bỉ Đông cùng những tên phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện, tạo tiền đề cho đồng đội của mình tấn công. Và cũng nhờ thế, hai bên mặc dù có số lượng phong hào đấu la khá chênh lệch, thế nhưng nhờ có khả năng trì trệ tới từ Vô Định Phong Ba, Sử Lai Khắc cùng với Dương Vô Địch và Độc Cô Bác đã ngay lập tức lấy lại thế cân bằng. Tuy vậy, Đường Tam lại gặp phải nguy hiểm cực kỳ lớn khi Bỉ Đông đã hoàn toàn nghiên cứu thành công chiêu thức của mình. Cũng bởi vậy, trong đòn công kích toàn lực tới từ hai bên, Bỉ Đông đã lưu lại cho mình một con đường sống khi bật hồn kỹ thứ 9 Bất Tử Chi Thân. Còn Đường Tam, sau khi dùng ra thức thứ 3 Nhất Thứ Bất Phản, hắn lúc này phải đối diện với cửa tử khi công kích đang lao tới. Tuy vậy, vào đúng lúc đó, Tiểu Vũ đã dùng bát đoạn xuất mang theo ma hùng đấu la tới chắn cho Đường Tam. Lúc này đây, đỡ lại một đòn đó, thân thể tên kia nổ tung, còn Tiểu Vũ nhờ có Vô Địch Kim Thân bảo vệ, thêm vào đó, tên kia đã nhận hết sát thương, cũng bởi vậy nàng đã may mắn thoát nạn. Và rồi sau đó, trong cuộc chiến này, vào lúc Đường Tam chạy tới cửa thành lấy lại tam xoa kích, hắn ta đã lại một lần nữa giao thủ với Bỉ Đông. Lần này, với tinh thần lực còn nguyên, Đường Tam đã dùng Tử Cực Ma Đồng bắn thẳng vào mắt Bỉ Đông, khiến nàng thét lên trong đau đớn. Và cũng bởi vậy, não hải của nàng đã bị tổn thương nghiêm trọng. Sau đó, cơ thể của nàng đã cực kỳ suy yếu. Điều này đã làm Bỉ Đông gặp phải bất lợi to lớn trong cuộc chiến tiếp theo. Có thể nói, với việc chính mình bị trọng thương, cùng với đó vừa xuất chiến đã để mất đi 3 gã phong hào đấu la và một vài tên hồn đấu la, Bỉ Đông quả nhiên đã gặp phải tổn thất không hề nhẹ. Không những vậy, trong trận chiến này, sau khi bị ám khí Đường Môn tấn công, quân đội và hồn sư của Võ Hồn Đế Quốc cũng thương vong rất nhiều. Có thể nói, vừa trận đầu tiên khai chiến, Bỉ Đông đã gặp phải không ít rắc rối. Lúc này, dưới quyền Bỉ Đông chỉ còn lại 5 tên phong hào đấu la có đủ sức chiến đấu mà thôi. Liệu rằng trong trận chiến ngay sau đó, Bỉ Đông có thể lật được thế cờ không? Theo dõi kênh để tìm hiểu thông tin chính xác nhất nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.